Hồi nhỏ, xem tivi hoài, thấy mấy anh chị trong phim ngủ chung một đêm, rồi cái là có bầu luôn. Thế nên tôi cứ tưởng hễ nam nữ ngủ chung là ô tàu của em bé. Năm đó nhà tôi nuôi con chó cái tên là Hắc Tú. Nó là bạn chơi siêu trung thành của tôi. Hôm nọ trời mưa, bố mẹ tôi đi thăm họ hàng, chưa về. Ngoài trời sấm chớp đùng đùng, tôi sợ phát khiếp, ôm Hắc Tú vào phòng. Có nó bên cạnh, tôi yên tâm hơn hẳn. Chẳng biết sao mà ngủ quên luôn. Tỉnh dậy, thấy tôi đang ôm chặt nó. Hắc Tú thấy tôi tỉnh còn liếm mắt tôi nữa. Ai ngờ, chỉ vì chuyện này, tôi lại lên trước bố. Khoảng một tuần sau, bố tôi bảo Hắc Tú nhà mình có chữa. Tôi nghe xong suýt khóc à. Nghĩ thầm, trời ơi, mẹ ơi, không ngờ thiệt. Chỉ ôm con chó có một lần mà nó đã mang thai con của tôi. Đêm đó tôi thức trắng, chằn chọc mãi, nghĩ tôi còn là một đứa trẻ mà. Giờ tự dưng thành bố, lớn trước tuổi luôn. Người ta bảo con gái dễ dãi, lỡ Hắc Tú đẻ ra mấy con chó cái mà giống tôi thì sao nổi. Tôi vốn đã giống bố tôi, lỡ cả nhà đi chung, ông cháu ba đời giải thích kiểu gì đây. Đôi khi người ta lớn lên chỉ trong một khoảnh khắc. Rồi tôi nhớ lời bố tôi từng nói, đàn ông phải chịu được gian khó và gánh vác trách nhiệm. Từ đó tôi thương Hắc Tú hơn hẳn. Và vì nó, tôi chạy khắp làng lùng trứng gà cho nó ăn. Tới nỗi dân làng tưởng làng bị lũ trồn hoang phá hoại. Nhưng tôi thấy mọi thứ đều đáng, vì có khổ gì cũng không để con khổ. Chớp mắt đã đến ngày Hắc Tú đẻ, nên nó kêu đau đớn khi sinh con. Tôi lén lau nước mắt. Hắc Tú nhà tôi không phụ lòng mong đợi, đẻ đúng 5 chú cún con. Trời ơi, tôi vừa mừng vừa lo. Bố tôi thì mừng lắm, khen Hắc Tú giỏi quá trời. Tôi nhìn ổ cún con, ôm con này, sờ con kia, yêu không rời tay. Nhi cũng hơi tự hào, bọn trẻ khác còn chơi bùn đất, mà tôi đã làm bố của 5 đứa. Hắc Tú mệt mỏi nhìn tôi nhìn nó đầy xót xa. Mắt chạm mắt, chẳng cần nó, mọi thứ như thầm hiểu. Tôi tự thể thốt, sẽ đối tốt với mẹ con nhà nó. Chớp mắt, mấy chú cún đã biết chạy nhảy. Hôm đó, bất chấp tôi phản đối, bố tôi nhất quyết đem cho cún tôi con. Tôi tức quá, nhào lên với bố, đây là con tôi, cháu của bố. Bố là mông nội rồi, biết không? Bố tôi ngớ ra một lúc, rồi bảo mẹ tôi giữ tôi lại. Bố mặt xanh lét, nhét đám cún con vào thùng, rồi đạp xe chở chúng đi. Tôi hoảng loạn, vội thả Hắc Tú ra. Hắc Tú như biết con bị mang đi, ngửi mùi, xùa ý, chạy theo. Ra đến phố, nó sủa còn to hơn. Thế là từ các ngõ hẻm quanh đó, một đống chó lao ra. Lần đầu tôi thấy bầy chó đông thế, đủ màu sắc, nhìn hoa cả mắt. Chúng sủa theo Hắc Tú, đuổi theo bố tôi. Sau tôi mới biết làm ít chó cái. Lần này bố tôi chọc giận Hắc Tú, đám chó được trong làng nổi điên. Lúc đó bố tôi còn ngân nga hát, đạp xe thong thả, liếc qua vai, thấy bầy chó như núi lở đuổi theo. Đám chó đen kịt lao tới, làm bố tôi sợ suýt té xe. Rồi hai chân đạp như cối xay gió, đạp xe nhanh vù vù, nhanh hơn cả máy may. Bánh xe bốc khói luôn. Dân làng lúc đó sốc nặng. Lần đầu thấy hàng chục con chó đuổi theo một người như thế. Cuối cùng, không biết vì sợ quá hay đạp xe nhanh quá, bố tôi quẹo qua, đâm vào đống rơm, bay ra ngoài. Lúc đó ngất xỉu luôn. Bố tôi mê man cả ngày, ngủ mà hai chân còn đạp loạn xạ, chắc vẫn đang trong cơn ác mộng. May là cuối cùng bố tôi không sao, chỉ hơi hoảng loạn tinh thần, cũng không đòi cho cún con đi nữa. Còn tôi, sau khi mẹ kiên nhẫn giải thích, mới ngộ ra, hóa ra ngủ chung không phải lúc nào cũng có em bé, huống chi là khác loài.